Mắt vừa hé một khe nhỏ, ánh sáng trần nhà còn nhòe, cơ thể còn nặng, còn ấm trong chăn. Và ngay giữa cái mơ hồ ấy, bàn tay đã tự động di chuyển, vòng qua gối, chạm đúng vào mặt kính lạnh. Không một tiếng nói nào trong đầu ra lệnh cho tay làm điều đó, nó tự làm. Như một phản xạ đã được lặp đi lặp lại hàng nghìn buổi sáng, đến mức không còn cần ý thức tham gia nữa. Có những thứ khác cũng đang có mặt trong căn phòng lúc đó mà bạn không hề để ý. Mùi cà phê ai đó đang pha ở tầng dưới, len qua khe cửa. Tiếng một con chim đậu ngoài ban công, hót vài tiếng rồi bay đi. Ánh sáng đang đổi màu rất chậm ngoài rèm cửa, từ xám sang một chút hồng nhạt. Tất cả những điều đó đều đang xảy ra, ngay tại đó, ngay lúc đó, nhưng không cái nào chạm được vào bạn, vì toàn bộ sự chú ý của bạn đã bị hút vào một mặt kính nhỏ, sáng hơn cả căn phòng. Đạo Phật có một cái tên rất cụ cho khoảnh khắc này. Người ta gọi nó là vô minh, không phải ngu dốt, không phải thiếu học. Vô minh ở đây đơn giản là trạng thái mờ, cái lúc bạn hành động mà chưa kịp nhìn thấy mình đang hành động. Và ngay sau cái mờ đó, một chuỗi phản xạ được kích hoạt. Đạo Phật gọi là hành. Tay đưa ra, ngón tay lướt, mắt dán vào. Tất cả diễn ra trước khi có một quyết định nào thật sự được đưa ra. Bạn không chọn, bạn phản xạ. Có một điều đáng để dừng lại một chút ở đây. Vô minh không phải là bạn đang thiếu thông tin. Ngược lại, bạn đang sống trong thời đại có nhiều thông tin nhất trong lịch sử loài người. Bạn biết tỷ giá đô la hôm nay. Bạn biết tin thời tiết 3 ngày tới. Bạn biết cả chuyện một người bạn không thân đang ăn gì tối qua. Nhưng vô minh không nói về việc biết ít hay biết nhiều. Nó nói về một thứ gốc rễ hơn. Bạn có đang thấy được chính khoảnh khắc mình đang sống hay không? Hay bạn chỉ đang trôi qua nó như một cái bóng đi ngang một căn phòng mà không bao giờ dừng lại để nhìn quanh? Và đây mới chỉ là mắt xích đầu tiên trong 12 mắt xích mà 2.500 năm trước, một người đã ngồi xuống, nhìn thật kỹ vào chính guồng máy khổ đau của con người và vẽ ra thành một vòng tròn khép kín gọi là thập nhị nhân duyên. Không phải để bạn học thuộc 12 cái tên bằng tiếng Pali, mà để bạn, một lần trong đời, nhìn thấy chính mình đang đứng ở đâu trong cái vòng tròn đó và nhận ra nó không hề trừu tượng, không hề xa xôi. Nó đang xảy ra ngay lúc bạn vừa mở mắt sáng nay, rồi bạn mở mắt hẳn ra và thế giới ùa vào. 6 cánh cửa giác quan của bạn, mắt, tai, mũi, lưỡi, thân và cả tâm ý, mở toang cùng lúc, như thể ai đó vừa kéo bung một cánh cổng trấn nước. Đạo Phật gọi 6 cánh cửa đó là lục nhập, và thứ ùa qua chúng ngay lập tức được gọi là xúc, sự tiếp xúc. Bạn có để ý điều này không? Chỉ trong 30 giây đầu tiên sau khi thức dậy, bạn đã tiếp xúc với nhiều thông tin hơn một người sống cách đây 100 năm tiếp xúc trong cả một buổi sáng. Một tin nhắn từ đồng nghiệp, giọng điệu hơi lạ, khiến bụng bạn hơi thắt lại. 30 thông báo từ đêm qua. Một dòng tin về giá xăng tăng. Một cuộc cãi vã trên mạng mà bạn không tham gia nhưng vẫn đọc hết. Từng bình luận, từng câu bẻ lại. Một bức ảnh bạn cũ vừa đăng, đang cười ở một nơi rất đẹp. Tất cả chỉ trong một khoảng thời gian ngắn hơn cả một hơi thở dài. Bạn thử hình dung một buổi sáng cụ thể hơn xem. Bạn vừa ra khỏi giường, tay vẫn cầm điện thoại, đi xuống bếp pha một tách cà phê. Trong lúc nước đang sôi, bạn mở nhóm chat công việc, chỉ để xem qua một chút. Có một tin nhắn từ sếp, gửi lúc 11 giờ đêm qua, hỏi về một báo cáo. Chỉ đọc dòng chữ đó thôi, ngực bạn đã hơi nghẹn lại. Bạn chưa kịp trả lời, đã lướt xuống dòng tiếp theo. Một đồng nghiệp đăng ảnh chuyến du lịch cuối tuần, biển xanh, nụ cười rộng. Bạn bấm thích, gần như không nhìn kỹ bức ảnh. Rồi bạn lướt tiếp, đến một bài báo về việc giá nhà lại tăng. Nước đã sôi từ lúc nào, bạn không để ý. Chỉ đến khi mùi cháy khét của đáy ấm không còn nước bốc lên, bạn mới giật mình ngẩng đầu. Không phải bạn yếu đuối, đây không phải lỗi của bạn. Đó là điều mà bất kỳ hệ thần kinh nào, dù của ai, dù mạnh mẽ đến đâu, cũng sẽ phản ứng theo cùng một cách khi bị dội vào cùng lúc bấy nhiêu tín hiệu. Choáng. Đó là từ đúng nhất. Không phải một cú sốc lớn, mà hàng trăm cú va chạm nhỏ dồn dập,
đến mức bạn không kịp nhận ra mình vừa bị chạm vào. Gió sớm lùa qua khe cửa. Ở một nơi khác, không cần biết là đâu, có thể là một sân chùa cũ, có thể chỉ là một khoảng sân nhỏ sau nhà ai đó, sương còn đọng trên lá. Một chiếc chuông gió khẽ đung đưa, phát ra đúng một tiếng, rồi im. Không có gì tiếp xúc dồn dập ở đó cả. Chỉ có sương, có gió, có một khoảng thời gian trôi rất chậm, chậm đến mức bạn gần như quên mất thời gian vốn dĩ có thể trôi theo cách đó. Hai không gian đó, căn phòng ngập ánh sáng xanh của bạn và khoảng sân sương sớm kia đang tồn tại cùng một lúc, trên cùng một hành tinh. Chỉ là bạn quên mất, khoảng sân kia vẫn ở đó, chờ bạn, bất cứ khi nào bạn cần một nhịp thở chậm lại. Và giữa cơn choáng ngợp đó có một câu hỏi mình muốn để lại cho bạn ngay từ bây giờ. Rồi mình sẽ quay lại giải đáp nó ở phần sau của video này, khi mọi mắc xích đã được mở ra hết. Điều gì đang thật sự trói bạn? Nếu không phải sợi dây chính tay bạn cột vào, mỗi lần bạn thấy rồi lập tức muốn. Bạn giữ câu hỏi đó lại một lát, vì phần tiếp theo chính là nơi sợi dây đó bắt đầu được thắt, từng vòng một, êm đến mức bạn sẽ không nhận ra mình đang bị cột lại. Sau tiếp xúc, luôn có một cảm giác nảy sinh. Đạo Phật gọi nó là thọ, cảm thọ. Không phức tạp, chỉ đơn giản là dễ chịu, khó chịu hoặc trung tính. Bạn nhìn thấy một lượt thích mới, có gì đó ấm lên trong ngực. Rất nhẹ, rất nhanh, gần như không đủ để gọi là một cảm xúc, chỉ là một gợn sóng thoáng qua. Bạn thấy một bình luận chê bai, có gì đó thắt lại, ở đúng vùng bụng trên, chỉ trong 1/10 giây. Bạn có để ý là bạn phản ứng với những gợn sóng nhỏ này nhanh hơn cả khi bạn kịp nghĩ về chúng không? Cơ thể bạn biết trước cả cái đầu. Nhưng vấn đề không nằm ở cảm thọ. Cảm thọ tự nó vô hại. Một cảm giác ấm lên, một cảm giác thắt lại, chúng đến, rồi chúng có thể đi như một làn gió lướt qua da. Vấn đề nằm ở mắt xích ngay sau nó. Cái mà đạo Phật gọi là ái, thường được dịch là khát ái, nhưng bạn có thể hiểu đơn giản hơn, đó là cơn thèm. Cơn thèm muốn giữ lại cái cảm giác dễ chịu vừa xuất hiện, hoặc cơn thèm muốn đẩy đi thật nhanh cái cảm giác khó chịu. Đây chính là chỗ cú lừa xảy ra. Khi một cảm giác dễ chịu vừa xuất hiện, một lượt thích, một tin nhắn chào buổi sáng, một thông báo có người vừa xem story của bạn, não bạn tiết ra một chất hóa học có tên dopamine. Chất này không tạo ra hạnh phúc, nó tạo ra khao khát muốn thêm. Đó là khác biệt quan trọng nhất mà rất ít người để ý. Dopamine không phải phần thưởng, nó là lời hứa về phần thưởng. Và một lời hứa theo định nghĩa luôn cần được lặp lại để còn có giá trị. Bạn thử nhớ lại cảm giác đó xem. Cái khoảnh khắc ngay trước khi màn hình sáng lên, khi bạn kéo xuống để tải thêm nội dung mới. Và có một phần rất nhỏ trong bạn đang nín thở chờ xem điều gì sẽ hiện ra. Cái nín thở đó, chính xác đó, là ái đang vận hành. Không phải khi bạn thấy nội dung, mà ngay trước đó, trong khoảnh khắc chờ đợi. Có một dạng cơn thèm khác, êm hơn nhưng cũng dai dẳng không kém. Cơn thèm được so sánh. Bạn đang lướt và một bức ảnh hiện ra. Một người quen biết đứng trước một ngôi nhà mới, caption chỉ vỏn vẹn cuối cùng cũng có tổ ấm riêng. Bạn dừng lại đúng nửa giây. Không phải để chúc mừng họ, dù ngón tay bạn vẫn bấm nút thích, mà là để trong nửa giây đó, một phép tính rất nhanh, rất âm thầm chạy qua đầu bạn. Mình đang ở đâu so với họ? Rồi một chuyến đi biển của người khác, rồi một bữa ăn ở nhà hàng bạn biết giá của nó. Mỗi bức ảnh, một phép tính nhỏ. Và sau mỗi phép tính, một cảm giác hơi hụt đi. Dù bạn không nói ra, có khi không cả nhận ra mình vừa so sánh. Cơn thèm ở đây không phải là thèm cái nhà, cái chuyến đi đó. Nó tinh vi hơn. Đó là thèm được yên tâm rằng mình vẫn đang ổn, vẫn đang không bị bỏ lại phía sau. Và mạng xã hội, bằng một cách rất trớ trêu, chưa bao giờ cho bạn sự yên tâm đó trọn vẹn. Vì luôn có một bức ảnh tiếp theo, một người khác, một tiêu chuẩn khác, chờ sẵn ngay dưới ngón tay bạn. Vậy nên bạn lướt thêm một lần, rồi một lần nữa. Không phải vì lần trước chưa đủ vui, mà vì cơ chế trong bạn không bao giờ được thiết kế để nói đủ rồi. Nó chỉ được thiết kế để nói thêm nữa đi. 30 phút trôi qua như vậy. Đôi khi là 1 giờ.
Có những buổi sáng, bạn định chỉ xem 5 phút thôi, rồi ngẩng lên, ánh sáng ngoài cửa sổ đã đổi hẳn, và bạn nhận ra mình vừa mất 45 phút mà không nhớ nổi một nội dung cụ thể nào mình đã xem. Đó không phải là bạn lười biếng. Đó là điều xảy ra khi một cơ chế được xây dựng chính xác để khai thác khoảng trống giữa thọ và ái. Khoảng trống mà, nếu không ai dạy bạn cách nhìn vào nó, sẽ luôn bị lấp đầy bằng phản xạ, chứ không phải bằng một lựa chọn thật sự. Và rồi bạn đặt điện thoại xuống, có một cảm giác rất lạ xuất hiện ngay lúc đó. Không hẳn là buồn, không hẳn là mệt. Nó trống. Một khoảng trống mà bạn không nhớ nó bắt đầu từ khi nào, chỉ biết là nó luôn ở đó. Mỗi lần bạn lướt xong, bạn vừa nhận vào hàng trăm mảnh kích thích nhỏ, nhưng không mảnh nào thật sự thuộc về bạn. Không có gì đọng lại, không một khuôn mặt nào bạn còn nhớ rõ, không một câu chuyện nào bạn có thể kể lại trọn vẹn cho ai. Chỉ có cái trống, ngồi lại một mình trong căn phòng sau khi tất cả ồn ào đã tắt. Bạn có nhận ra sự bất cân xứng kỳ lạ này không? Bạn vừa dùng một khoảng thời gian đáng kể của đời mình mà bạn sẽ không bao giờ lấy lại được để đổi lấy một cảm giác trống rỗng còn nặng hơn cả trước khi bạn bắt đầu. Nếu những dòng này đang khiến bạn thấy quen, kể cả chỉ một chút, thì kênh Bước Chân Vô Ngã ở đây mỗi tuần để cùng bạn nhìn thẳng vào những vòng lặp như thế này, không phán xét, không hô hào, không dạy bạn phải sống thế nào. Nhấn đăng ký nếu bạn muốn đi tiếp con đường đó. Và ngay bây giờ để lại một chữ dưới video này thôi. Bạn có nhận ra cái cảm giác trống đó không? Sau mỗi lần lướt xong, mình đọc hết. Còn bây giờ, mình cần đưa bạn đi sâu hơn một chút nữa, vì cơn thèm không dừng lại ở màn hình. Khi một cảm giác dễ chịu lặp đi lặp lại đủ nhiều, nó không còn là một cơn thèm thoáng qua nữa. Nó trở thành thứ bạn bám vào. Đạo Phật gọi bước này là thủ, chấp thủ, sự nắm giữ. Và cái bạn nắm giữ trong thời đại này thường không phải một vật gì cầm được. Nó là một hình ảnh. Một phiên bản của bạn, được chỉnh sửa, được chọn góc, được đăng lên, mà dần dần bạn tin đó mới là mình thật. Bạn có để ý không? Có bao nhiêu lần bạn chọn một bức ảnh để đăng, không phải vì nó đẹp nhất, mà vì nó cho thấy đúng cái phiên bản bạn muốn người khác tin. Bạn xóa đi 3 bức, giữ lại một bức, bạn chỉnh sáng thêm một chút. Bạn viết một câu caption, xóa đi, viết lại, đọc lại 5 lần trước khi đăng. Và sau đó, có bao nhiêu lần bạn mở lại ứng dụng, chỉ để kiểm tra, chỉ để xem con số lượt thích đã lên đến đâu chưa? Đó không phải là hư vinh. Đó là chấp thủ đang vận hành đúng cơ chế của nó, bám vào một cái tôi được dựng lên, rồi lo sợ mỗi khi cái tôi đó bị đe dọa, dù chỉ bằng một con số nhỏ không tăng nhanh như mong đợi. Và chấp thủ không chỉ dừng ở hình ảnh, nó len cả vào những mối quan hệ. Và đây có lẽ là chỗ đau nhất trong cả chuỗi 12 mắt xích, vì nó không còn là một màn hình vô tri nữa, mà là một con người thật, với một cái tên thật. Bạn thử hình dung một người cụ thể trong đời bạn, có thể đang hiện ra ngay trong đầu bạn lúc này. Một người yêu cũ, một người bạn đã dần trở nên độc hại theo thời gian, luôn khiến bạn thấy mình chưa đủ tốt sau mỗi lần trò chuyện. Bạn biết, rõ ràng, việc giữ họ lại chỉ mang đến đau. Bạn biết, mỗi lần xem story của họ, bụng mình lại thắt lại, dù chỉ là một khoảnh khắc rất ngắn. Bạn biết mỗi lần họ nhắn một câu ngắn gọn, lạnh lùng, ok, không một dấu chấm than nào, mình lại mất cả buổi để đọc đi đọc lại, tìm ẩn ý, tự hỏi mình đã làm gì sai. Bạn biết, nếu một người bạn thân kể cho mình nghe đúng câu chuyện này về người khác, mình sẽ nói ngay, sao cậu không rời đi? Nhưng bạn vẫn không xóa số, vẫn không hủy kết bạn, vẫn để họ ở đó như một cánh cửa bạn không dám đóng hẳn. Vì sao? Không phải vì bạn còn yêu, thường thì không phải vậy nữa, mà vì buông ra đồng nghĩa với một khoảng trống. Và ngay từ đầu video này, bạn đã thấy khoảng trống là thứ hệ thống bên trong bạn ghét nhất. Thà giữ một nỗi đau quen thuộc, còn hơn đối diện với một khoảng không chưa biết tên. Đây chính là hữu, sự trở thành, cái vòng mà bạn tự dựng lên quanh mình từ những gì mình bám giữ. Tôi là người có mối quan hệ này, dù nó đau. Tôi là người được nhìn thấy theo cách này trên mạng, dù nó giả.
Mỗi lần bám vào một điều gì, bạn đang xây thêm một bức tường quanh cái gọi là tôi. Và càng xây nhiều, càng khó thở ở trong đó. Dù bức tường đó, nhìn từ ngoài, có thể trông rất đẹp, rất ổn định. Và từ hữu, một cách tự nhiên đến mức bạn không kịp nhận ra, một chu kỳ mới bắt đầu. Đạo Phật gọi nó là sanh, sự sinh ra. Không phải sinh ra một lần trong đời, mà là mỗi ngày một cái tôi mới được sinh ra từ những gì bạn vừa bám vào hôm qua. Cần được nuôi, cần được bảo vệ, cần chứng minh nó vẫn ổn, vẫn đủ tốt, vẫn được yêu. Bạn thử theo dõi một ngày cụ thể xem nó vận hành thế nào, từ đầu đến cuối. 7 giờ sáng, cái tôi hôm nay thức dậy cùng cơ thể bạn, mang theo nguyên vẹn nỗi lo về tin nhắn lạnh lùng tối qua. 9 giờ, ở văn phòng, nó cần chứng minh mình làm việc hiệu quả, nên nó trả lời email nhanh hơn cần thiết, chỉ để không ai nghĩ mình chậm trễ. 12 giờ trưa, nó lướt điện thoại trong lúc ăn, so sánh bữa ăn của mình với một bức ảnh đẹp hơn của người khác. 3 giờ chiều, nó nhận một tin nhắn ngắn gọn từ người kia và dành 20 phút để soạn đi, soạn lại một câu trả lời nghe có vẻ không quan tâm. 6 giờ tối, nó đăng một bức ảnh, rồi cứ vài phút lại mở lên kiểm tra lượt thích. 10 giờ đêm, nó nằm xuống, kiệt sức, không hiểu vì sao một ngày không có chuyện gì lớn lại nặng đến vậy. Và cái gì được sinh ra cũng sẽ già đi, cũng sẽ chết đi. Lão và tử, mắt xích cuối cùng của vòng tròn. Trong ngôn ngữ hiện đại, nó mang một cái tên khác, kiệt sức. Có bao nhiêu buổi tối bạn nằm xuống không làm gì nặng nhọc cả ngày, nhưng vẫn thấy mình rỗng đến tận xương. Không phải cơ thể mỏi, là một loại mệt khác. Mệt vì đã chạy theo cả ngày, hàng trăm cảm giác nhỏ, hàng chục lần bám vào rồi buông ra, hàng chục lần cái tôi hôm nay được sinh ra rồi lụi tàn trước khi trời tối. Mệt, dù bạn không thể chỉ ra chính xác mình đã làm gì để mệt đến vậy. Và ngày mai, vòng lặp lại bắt đầu, từ đầu, một cái tôi mới, một vòng bám giữ mới, một cơn kiệt sức mới, chờ sẵn ở cuối ngày. Tuổi trẻ của bạn không trôi qua trong một biến cố lớn nào cả. Không có một ngày nào bạn có thể chỉ tay vào và nói, đây là ngày mình mất đi tuổi trẻ. Nó trôi qua trong hàng nghìn buổi sáng như thế này, hàng nghìn lần mở mắt, chạm màn hình, choáng, thèm, bám, kiệt sức, ngủ, rồi lặp lại. Từng ngày một, nhỏ đến mức không ai nhận ra, cho đến một hôm bạn nhìn lại và thấy vài năm đã trôi qua theo cách đó. Gió tắt hẳn. Nhưng nếu bạn đang nghe đến đây, có nghĩa là bạn chưa hoàn toàn ở trong vòng lặp đó nữa. Vì có một điều đạo Phật chỉ ra và nó thay đổi toàn bộ cách bạn nhìn vào chuỗi 12 mắt xích này. Bạn không thể chặn đứng ở xúc. Bạn không thể sống mà không tiếp xúc với thế giới. Không thể chặn mọi thông báo, không thể tắt hết mạng xã hội mãi mãi, không thể ngăn một tin nhắn khiến bụng bạn thắt lại. Xúc sẽ luôn đến. Đó là một phần của việc còn sống. Còn có 6 giác quan đang mở, còn đang tồn tại giữa những người khác. Nhưng có một khoảng rất hẹp, rất dễ bị bỏ lỡ, nằm giữa thọ và ái. Giữa cảm giác vừa nảy sinh và cơn thèm bắt đầu kéo bạn hành động. Một khoảng chỉ dài chưa đến 1 giây. Và chính ở khoảng đó, chuỗi 12 mắc xích có thể bị bẻ gãy. Bạn thử hình dung cảnh này thật chậm. Một buổi tối bạn đang ngồi, điện thoại sáng lên với một thông báo. Tay bạn như mọi khi bắt đầu di chuyển về phía nó, cùng cái quán tính đã lặp lại hàng nghìn lần trước đó. Nhưng lần này, không rõ vì sao, có một khoảng dừng rất nhỏ xuất hiện. Không phải bạn cố dừng lại, nó chỉ tự nhiên xảy ra, như thể một phần trong bạn lần đầu tiên kịp đứng lùi lại một bước và nhìn thấy chính cánh tay đang vươn ra. Bạn không ngăn cảm giác, bạn chỉ nhìn thấy nó. Có một cảnh khác, gần gũi hơn, mình muốn bạn hình dung thêm. Bạn vừa nhận được một email từ đồng nghiệp, giọng văn có phần cộc lốc, gần như trách móc. Ngực bạn nóng lên ngay lập tức. Ngón tay bạn đã đặt lên bàn phím, chuẩn bị gõ một câu trả lời sắc bén không kém. Đây, chính xác đây, là khoảnh khắc thọ vừa chuyển thành ái, cảm giác khó chịu vừa nảy sinh, và cơn thèm được đáp trả, được thắng, đang kéo tay bạn gõ phím. Nếu bạn kịp nhận ra chỉ cần 1 giây thôi, có một cơn muốn đáp trả vừa nổi lên trong mình, bức email bạn gửi đi 10 phút sau có thể sẽ hoàn toàn khác. Có một cơn thèm vừa nổi lên.
Chỉ vậy thôi. Không phán xét nó xấu, không ép mình phải cưỡng lại nó bằng ý chí, bằng nghiến răng, bằng những lời tự trách bản thân. Chỉ đơn giản là thấy nó, gọi tên nó, trong khoảnh khắc nó vừa xuất hiện. Và điều kỳ lạ là chỉ cần thấy được nó, cơn thèm đã không còn điều khiển bạn theo cách cũ nữa. Nó vẫn ở đó. Nó không biến mất chỉ vì bạn gọi tên nó. Nhưng bạn không còn là cánh tay bị kéo đi vô thức từ đầu video này nữa. Bạn đã trở thành người đang nhìn cánh tay đó. Và giữa người đang nhìn và cánh tay đang bị kéo, có một khoảng cách rất nhỏ, nhưng đủ để mọi thứ khác đi. Đó chính là câu trả lời cho câu hỏi mình để bạn giữ từ đầu. Điều trói bạn không phải là thế giới bên ngoài, không phải là thông báo, không phải là mạng xã hội. Điều trói bạn là khoảnh khắc bạn không kịp thấy mình đang muốn, và để cơn muốn đó tự động kéo bạn đi, như một sợi dây bạn chưa từng biết mình đang tự tay cột vào, cột đi cột lại mỗi ngày, hàng trăm lần. Chánh niệm trong đạo Phật không phải là một trạng thái xa vời chỉ dành cho người ngồi thiền cả ngày trong núi. Nó chỉ đơn giản là khả năng nhận ra, có một cảm giác vừa xuất hiện và mình sắp phản ứng với nó. Chỉ vậy. Không cần một buổi thiền 1 tiếng. Không cần rời khỏi cuộc sống của bạn, công việc của bạn, những mối quan hệ của bạn. Chỉ cần đúng một khoảnh khắc kịp nhìn thấy mình đang đứng ở đâu trong chuỗi 12 mắt xích đó. Đèn trong phòng khẽ mờ đi một chút, như thể để nhường chỗ cho khoảng lặng tiếp theo. Ở khoảng sân sương sớm kia, người ngồi bên chiếc chõng chè đã rót xong chén trà từ lâu. Trà đã nguội, nhưng người đó không vội uống, cũng không vội đổ đi pha lại. Chỉ ngồi, hai tay đặt quanh chén trà đã nguội, nhìn hơi sương tan dần trên mặt nước. Không có gì cần vội đó cả. Vậy thì làm sao để bắt đầu thật sự ngay từ hôm nay? Không phải một danh sách 10 điều nên làm. Chỉ một điều thôi, và bạn có thể thử ngay tối nay. Lần tới, khi tay bạn chuẩn bị chạm vào điện thoại, bất kể vì lý do gì, dù là vì buồn chán, vì lo lắng hay chỉ vì thói quen, hãy thử dừng lại đúng một hơi thở. Không cần lâu hơn. Chỉ một hơi thở vào, một hơi thở ra. Và trong lúc đó tự hỏi rất nhẹ, không cần trả lời cho ai cả. Mình đang thèm cái gì ngay lúc này? Có thể bạn sẽ không có câu trả lời. Điều đó không sao. Bản thân việc dừng lại để hỏi đã là bạn vừa đứng ở đúng khoảng hẹp giữa thọ và ái, đúng chỗ mà cả vòng lặp có thể được bẻ gãy. Và đây không chỉ là chuyện của riêng chiếc điện thoại. Bạn có thể mang cùng một khoảng dừng đó vào những chỗ khác trong ngày, những chỗ bạn chưa từng nghĩ đến. Lần tới, khi bạn định mở story của người khiến mình khó chịu, tay bạn đã đưa lên gần màn hình, thử dừng một hơi thở và hỏi: mình đang thèm điều gì ở đây? Bằng chứng để tức giận thêm, hay một hy vọng mơ hồ rằng mọi thứ sẽ khác đi? Lần tới, khi bạn thấy một bức ảnh khiến mình trùng xuống vì so sánh, trước khi ngón tay lướt sang bức tiếp theo, thử dừng một hơi thở và hỏi: mình đang thiếu điều gì thật sự? Hay chỉ đang thiếu một cảm giác yên tâm mà không bức ảnh nào có thể cho mình? Rồi bạn vẫn có thể mở điện thoại lên. Không ai cấm bạn cả. Chánh niệm không phải là từ bỏ thế giới hiện đại, không phải là ném điện thoại đi, không phải là lên núi sống ẩn dật. Nó chỉ là bạn mở nó với đôi mắt đang thức, thay vì với cánh tay đang phản xạ. Có một điều mình muốn bạn nhớ, không phải như một câu khẩu hiệu mà như một sự thật rất đơn giản. Bạn không cần thắng cả vòng lặp trong một ngày. Bạn không cần trở thành một người hoàn toàn khác trong tuần này. Bạn chỉ cần thắng đúng một khoảnh khắc, một lần dừng lại, một lần nhìn thấy cơn thèm trước khi nó kéo bạn đi. Rồi ngày mai, lại một khoảnh khắc khác. Rồi ngày kia, có thể là 2 khoảnh khắc. 12 mắt xích không biến mất chỉ vì bạn biết tên chúng. Chúng vẫn ở đó, vận hành mỗi ngày cho tất cả mọi người, kể cả những người đã thực hành lâu năm. Nhưng từ hôm nay, mỗi lần bạn cảm thấy tay mình đang vươn về phía màn hình một cách vô thức, bạn sẽ có một lựa chọn mà trước đây bạn không hề biết là mình có. Dừng lại, đúng một hơi thở, và nhìn. Sương đêm bắt đầu buông xuống bên ngoài khung cửa. 3 ngày nữa. Không cần hôm nay, không cần ngay lúc này. Nếu có một khoảnh khắc bất chợt,
Tay bạn dừng lại đúng nửa giây trước khi chạm vào màn hình, mà không hiểu vì sao mình lại dừng. Bạn sẽ biết video này đã ở lại trong bạn, ngay khi bạn không còn nhớ rõ những câu chữ cụ thể mình vừa nghe. Nếu điều đó xảy ra, dù chỉ một lần, hãy quay lại đây và để lại một dòng dưới video. Bạn đã dừng lại ở đâu, vào lúc nào, đang làm gì? Mình đọc hết và mình tin sẽ có người khác đọc được câu trả lời của bạn đúng vào lúc họ đang cần nghe nó nhất. Có thể là ngay tối nay, khi họ cũng đang cầm điện thoại lên như một phản xạ. Kênh Bước Chân Vô Ngã vẫn ở đây mỗi tuần, mở thêm những vòng lặp khác mà chúng ta ít khi gọi tên. Nếu bạn muốn đi cùng con đường đó, nhấn đăng ký để không bỏ lỡ. Và tối nay, khi bạn đặt điện thoại xuống lần cuối trước khi ngủ, thử một lần, đừng vội. Chỉ nhìn nó sáng dần rồi tắt hẳn. Và để một khoảng lặng thật, không có gì lấp vào ở ngay đó trước khi bạn nhắm mắt. Chúc bạn đêm nay ngủ với một khoảng trống nhẹ hơn một chút.